Áp đảo đối thủ của bạn bằng bẫy khai của cờ vua dưới đây. Tốt E4 chiếm trung tâm. Tiếp tục triển khai tốt D4. Tốt C3 khai của Gambit Đan Mạch. Triển khai mã. Phát triển tượng C4. Nhật Thành bảo vệ vua. Triển khai C. Gài bế ăn tốt. Khi sinh hậu. Tượng B5 buộc vua E7. Đen chịu thua ở hai nước tiếp theo. Chiếu đôi xe và mã. Chiếu hết cờ.